Chào mừng bạn đến với kênh Pink Style. Thành danh từ khi còn trẻ, xuất hiện như một hiện tượng, một mình hạ gục cả một thế hệ. Năm 2022, khi anh ấy cúi xuống nhặt bóng, nhiều người đã nghĩ anh sẽ không thể đứng lên. Được giao trọng trách giữa lúc nguy nan, cố gắng xoay chuyển cục diện, vị trí chủ lực máu lửa không thể chối từ. Khi tất cả mọi người gần như tuyệt vọng, anh ấy vẫn dũng cảm bảo vệ vinh quang. Ngàn sao lấp lánh, nở rộ suốt hành trình, vũ điệu cuối cùng bùng nổ đỉnh cao. Ngay cả khi số phận trêu đùa thiên tài, anh vẫn tin tưởng đi qua chặng đường gian khổ để vươn tới trời cao. Năm 2012, những người tiếp nhận ngọn cờ bóng bàn từ thế hệ trước, Trương Kế Khoa, Mã Long và Hứa Hân, sắp bước vào đỉnh cao sự nghiệp. Nhưng những người theo dõi bóng bàn đều biết, lại xuất hiện một tiểu thiên tài tên Phan Chấn Đông. Tại Đại hội Thể thao Toàn quốc, giải đấu khó khăn nhất, anh đã dùng cách gây sốc nhất để bước vào tầm mắt công chúng. Trong trận chung kết đồng đội nam, đối mặt với tay vợt có cú đánh sấm sét Vương Lệ Cần, biệt danh Đại Lực, Phan Chấn Đông không hề run sợ. Anh dùng bạo lực chế ngự bạo lực, khiến khán giả mãn nhãn. Trong trận đấu đơn nam, anh liên tiếp loại Trương Kế Khoa và Hứa Hân để vào chung kết. Đối mặt với tay vợt số 1 thế giới Mã Long, anh từng dẫn trước với tỷ số lớn 3-2. Mã Long phải dốc hết sức mới giành được chức vô địch. Thậm chí còn đánh giá đó là một chiến thắng xấu xí. Tổng Helave, đội tuyển quốc gia Lưu Quốc Lương không giấu nổi sự ngưỡng mộ dành cho anh. Phan Chấn Đông là điểm sáng lớn nhất của đại hội. Tiểu tướng oai phong trong nước, cũng nhanh chóng mang sức chiến đấu đáng sợ lên đấu trường quốc tế. Cùng năm, tại giải Ba Lan mở rộng, Phan Chấn Đông chưa đủ tuổi vị thành niên đã trở thành nhà vô địch World Tour trẻ tuổi nhất. Sau đó, tại giải Đức mở rộng, anh bung hết hỏa lực, liên tiếp hạ gục nhà vô địch Olympic Trương Kế Khoa, nhà vô địch World Cup Samsonov và nhà vô địch châu Âu Avocharov, cùng nhiều tay vợt danh tiếng. Anh lên ngôi vô địch đầy mạnh mẽ. Danh hiệu vô địch đầy giá trị này khiến Phan Chấn Đông nổi danh khắp châu Âu. Tốc độ trưởng thành của anh ấy như đi bằng tên lửa. Ở cái tuổi chưa thành niên đã thể hiện sự phi thường. Theo quy luật, khi Mã Lâm, Vương Hạo và Vương Lệ Cần già đi, ba chàng lính ngự lâm trở thành lực lượng chủ chốt. Đến khi họ dần rút lui, đáng lẽ là thế hệ 92 tiếp quản, nhưng sự trỗi dậy đột ngột của Phan Chấn Đông đã phá hủy sự kế thừa theo thứ tự. Một mình anh gần như khiến cả một thế hệ im tiếng. Lúc đó tôi cũng còn trẻ, khoảng 22-23 tuổi. Tôi đã nghĩ sắp sửa đạt tới đỉnh cao sự nghiệp của mình, thì Tiểu Béo xuất hiện. Nói giảm nói tránh là sinh không gặp thời. Nói thẳng ra thì đúng là lúc đó tôi thực sự không đánh lại anh ta. Tôi phải cảm ơn Tiểu Béo. Chẳng phải Tiểu Béo đã khiến tôi giải nghệ sao? Sự nghiệp của họ đều có tiếc nuối riêng, nhưng không hề cam chịu. Trong thể thao cạnh tranh, sức mạnh là tối thượng. Giống như đồng đội Chu Vũ đã nói, chỉ cần bạn từng gặp một thiên tài thực sự, bạn sẽ bình thản chấp nhận thực tế này. Và Phan Chấn Đông chính là thiên tài như vậy. Chưa đến 20 tuổi, Phan Chấn Đông đã trở thành một trong ngũ đại vương của đội nam. Mặc dù không thể góp mặt tại Olympic Rio, nhưng bước chân chinh phục vinh quang của anh là không thể cản. Tại World Cup ngay sau Olympic, trong trận chung kết đối đầu Hứa Hân ở đỉnh cao phong độ, mặc dù nghệ sĩ bóng bàn liên tục tạo ra những đường bóng thần sầu, vẫn bị đánh bại một cách tâm phục khẩu phục. Hứa Hân chỉ có thể nhìn Phan Chấn Đông giành được danh hiệu vô địch đơn của 3 giải đấu lớn thế giới đầu tiên. Năm 2017, Phan Chấn Đông tham gia giải vô địch thế giới lần thứ 3, thách đấu Mã Long, nhà đương kim vô địch. Một bên là cú đánh siêu mạnh của sức mạnh tuyệt đối, một bên là khả năng kiểm soát bóng ngắn với kỹ thuật tuyệt đỉnh. Đây là cuộc đối đầu đỉnh cao giữa vương đạo và bá đạo, cũng là một trận chiến kinh thiên động địa với nhiều kịch tính. Sau khi thắng ván đầu tiên để chiếm ưu thế, Mã Long đã đạt đến cảnh giới nhanh chóng đáp trả, gỡ hòa 3 ván liên tiếp. Trong khoảnh khắc, công và thủ đã đảo ngược, đẩy Phan Chấn Đông vào đường cùng. Anh đã tạo nên một cuộc phản công tuyệt vọng không còn đường lùi. Mọi chuyện chỉ mới bắt đầu. Diễn biến kịch tính của trận đấu dường như là sự báo trước cho ván quyết định. Quyền sở hữu cúp Steinbrei thay đổi từng giây. Phan Chấn Đông chỉ còn cách chiếc cúp 2 điểm. Thậm chí phóng viên đã kéo đến phía anh, chuẩn bị ghi lại khoảnh khắc của kỷ nguyên mới. Nhưng 2 điểm đó
là ranh giới không thể vượt qua giữa vô địch và Á quân, là sự tôi luyện và thử thách của 9 năm. Với cú đánh thuận tay số một thế giới, Mã Long kết thúc trận đấu bằng cú giật trái tay sở trường. Tất cả đã an bài. Đây lẽ ra là một trận đấu có thể thay đổi lịch sử bóng bàn. Nếu Phan Chấn Đông tận dụng cơ hội then chốt và là người cười cuối cùng, thì danh hiệu huyền thoại vẫn còn bỏ ngỏ. Nhưng cuộc đời không có chữ nếu. Mã Long gừng càng già càng cay đã tạo nên lịch sử năm 2017. Phan Chấn Đông phải trả giá cho sự thiếu kinh nghiệm, nhưng anh ấy cũng chinh phục tất cả bằng tinh thần chiến đấu, bất chấp tất cả để thách thức người mạnh hơn. Trận đấu được Mã Long gọi là điên rồ nhất đời đã vẽ nên tương lai tươi sáng cho cậu bé thiên tài. Phan Chấn Đông bùng nổ hoàn toàn, lần đầu tiên lên ngôi số 1 thế giới. Tại giải vô địch đồng đội thế giới, thắng 8 trận, giúp đội tuyển giành 9 chức vô địch liên tiếp với thành tích bất bại. Cá nhân cũng lần thứ 2 mang cúp World Cup về nhà. Trong lễ trao giải thường niên của Liên đoàn bóng bàn quốc tế, anh đã giành giải vận động viên nam xuất sắc nhất năm mà không có tranh cãi. Nhưng số phận không phải lúc nào cũng hào phóng với người mình yêu thích. Sau khi giành chức vô địch Á vận hội Jakarta, Heller Vương Hạo đã thừa nhận sự lo lắng của mình. Tôi cảm thấy chức vô địch Á vận hội này rất quan trọng với cả hai. Nếu bây giờ học trò của tôi lại giành giải Á quân, người ta sẽ nghĩ gì về chúng tôi? Không ngờ lại ứng nghiệm. Và lại còn ở đấu trường quan trọng hơn. 2019, Phan Chấn Đông giành vé trực tiếp với thành tích 11 trận toàn thắng và nhận được 1 triệu tiền thưởng. Khi được hỏi về cách phân bổ số tiền này, anh thẳng thắn nói: "Tôi dự định giữ lại 1 triệu này để chi tiêu sau Budapest." Nhưng không ai ngờ rằng điều chờ đợi anh không phải là sự thắng lợi. Khi dòng thời gian bị xé nát bởi dịch bệnh, cuối cùng cũng được sắp xếp lại. Olympic Tokyo bị trì hoãn, lại giáng một cú đòn đau hơn vào Phan Chấn Đông. Vì hạn ngạch tại làng Olympic không đủ, HLV trưởng Vương Hạo đã không thể vào làng. Ra mắt với hào quang thiên tài, dường như chỉ có chức vô địch mới xứng tầm. Dù đã cố gắng hết sức, nhưng trong mắt bản thân, không có chức vô địch là một hành trình không thành công. Sau trận đấu, vô số người để lại lời nhắn trên mạng: HLV của anh là Á quân, anh cũng là Á quân. Thành tích dường như phủ nhận hoàn toàn mọi nỗ lực và cống hiến, nhưng loại bỏ những lời chỉ trích bên ngoài, lắng nghe tiếng nói nội tâm. Thực ra, thành công trong đời chỉ có một kiểu, đó là theo cách mình yêu thích. Để sống trọn đời, sứ mệnh của vận động viên là theo đuổi vinh quang. Mặc dù Grand Slam còn xa vời, nhưng đã đạt được Á quân Grand Slam cũng là cả một hành trình dầm mưa dãi gió. Sao có thể định nghĩa là thất bại? Phan Chấn Đông hoàn thành long trường ngộ đạo, cuối cùng cũng vượt qua được gian khó. Giải vô địch thế giới 2021, đánh bại Vương Sở Khâm, Lâm Cao Viễn và Lương Tĩnh Côn. Sau khi thông qua nội bộ, chung kết đối đầu với tay vợt trẻ hơn Marigot, thắng trắng 4 ván. Lần đầu tiên khắc tên mình lên chiếc cúp Stenbride, khắc tên lên cúp Stenbride sau khi giành thêm một chức vô địch thế giới. Chỉ còn lại Olympic, trở thành tiếng chuông ngân sâu thẳm trong tâm hồn anh. Đối với Phan Chấn Đông đang ở đỉnh cao phong độ lúc đó, dù không phải là dễ dàng trong tầm tay, ít nhất cũng là điều tất yếu. Nhưng không ai ngờ rằng tai nạn lại đến nhanh và sớm như vậy. Năm 2022, trong một thông báo cân nhắc kế hoạch sự nghiệp chung và dài hạn, quyết định ở lại trong nước tích cực chuẩn bị cho giải vô địch thế giới, Phan Chấn Đông đã có một kỳ nghỉ thi đấu kéo dài 7 tháng. Nhưng khi giải vô địch thế giới thực sự đến, mọi chuyện lại lao nhanh theo hướng hoàn toàn ngược lại. Có lẽ là do lâu ngày không ra trận, có lẽ là do chấn thương chồng chất, Phan Chấn Đông đã không có sự chuẩn bị tốt nhất. Trương Bản Chí Hòa với phong độ bùng nổ thắng Vương Sở Khâm trước, rồi lại thắng Phan Chấn Đông, suýt nữa đã kéo đội tuyển phải thi đấu trên sân nhà sụp đổ. Mặc dù cuối cùng đã bảo vệ thành công danh hiệu, nhưng thất bại trong trận đấu này vẫn bị phóng đại vô hạn. Những nghi ngờ về việc Phan Chấn Đông có thể gánh vác đội tuyển không ngừng vang lên. Khi thời gian bước sang năm 2023, trái tim lo lắng của mọi người cuối cùng cũng chết lặng. Tại vòng tuyển chọn giải vô địch thế giới Durban, anh bị Mã Long đang chấn thương càn quét 3-0.
mất cơ hội giành vé trực tiếp. Ở Wa, ở Macau, ở Frankfurt đều lưu lại hình bóng anh bị loại. Anh liên tục thua Mã Long, thất bại tại Á vận hội, thậm chí thua cả Trương Bản Chí Hòa một lần nữa. Mặc dù vẫn giữ được thứ hạng số 1 thế giới, nhưng phong độ của anh lên xuống rõ ràng. Giải chung kết cuối năm tháng 3, thua thảm Vương Sợ Khâm 1-4. Cần biết rằng 12 lần đối đầu trước đó, Phan Chấn Đông đã thắng 9 lần. Tại Singapore Grand Slam tháng 3, thua Lâm Thi Đống, dừng bước ở vòng 16. Giải Champions Incheon thua Calderano, dừng bước ở bán kết. Ngay cả tại World Cup, nơi anh đã 4 lần vô địch, cũng nhiều lần mắc lỗi. Cuối cùng bại trận trước Lâm Cao Viễn. Giải Saudi Grand Slam quan trọng nhất trước Olympic, khi đang dẫn trước với tỷ số lớn 3-1, bị kéo vào ván quyết định. Giành match point trước ở ván quyết định, lại bị Franziska thắng liền 4 điểm để lội ngược dòng, cuối cùng mất cơ hội vào tứ kết. Khoảng thời gian đó, anh ấy như đang bị trận đấu truy đuổi. Đối mặt với trận đấu, anh ấy tiêu cực và chờ đợi nhiều hơn, thay vì chủ động tấn công. Chưa nói đến việc thắng trận đấu, ngay cả việc chơi một trận đấu mãn nhãn cũng đã trở thành điều xa xỉ. Bóng bàn bắt đầu khiến anh cảm thấy đau khổ. Cái biệt danh tiểu béo vô địch từng khiến chư hầu khiếp sợ, từng khiến cả thế giới phải câm lặng đã biến mất. Nghi ngờ lại dâng trào như sóng dữ. Cứ như thể năm 2019 tái hiện. Năm đó thua tại giải vô địch thế giới, anh rơi vào khủng hoảng kéo dài nửa năm, không giành được bất kỳ danh hiệu đơn nào. Thực ra, sau giải chung kết cuối năm, xu hướng đã âm thầm thay đổi. Có người phân tích từ góc độ kỹ thuật, lối đánh của anh đã bị hóa giải, đang bị thời đại bỏ lại phía sau. Cũng có người bắt đầu từ khía cạnh thể lực, cho rằng khả năng di chuyển không còn như trước, đã qua thời kỳ đỉnh cao. Điều an ủi duy nhất là tại giải vô địch thế giới Busan, trong hoàn cảnh tuyệt vọng khi đồng đội liên tiếp thua, Phan Chấn Đông chịu áp lực giành 2 điểm. Trong thời điểm khủng hoảng nhất sự nghiệp cá nhân, vẫn là công thần cuối cùng bảo vệ vinh quang đội tuyển. Chức vô địch đồng đội đối với các bạn có ý nghĩa gì? Nghĩa là không được phép thất bại. Vì đó chính là sức mạnh tổng thể của đội nam, ngay sau thất bại thảm hại ở Saudi Grand Slam một tuần. Danh sách Olympic Paris được công bố. Phan Chấn Đông có tên trong danh sách, đã đưa ra lời nhận xét ngắn gọn nhất: Last Dance. Anh không còn bận tâm mình có thể thắng chức vô địch hay không. Mục tiêu của anh chỉ có một: coi đây là kỳ Olympic cuối cùng của mình, thậm chí là trận đấu cuối cùng, bằng mọi giá. Thi đấu với trình độ tốt nhất, không để bản thân hối tiếc, chìm đắm đã lâu. Đây là một sự tái sinh, đến tận cùng con suối, ngồi nhìn mây nổi. Giải WTA Champions Trùng Khánh là trận chiến cuối cùng trước khi Olympic khai mạc. Phan Chấn Đông bị dồn vào đường cùng, chấm dứt 329 ngày khác, danh hiệu đơn. Chức vô địch là liều thuốc tốt nhất, nhưng thế vẫn chưa đủ. Giữa muôn vàn nghi ngờ và kỳ vọng, Phan Chấn Đông đã đến Paris. Sau khi bốc thăm nhánh đấu của các tay vợt lộ diện, chủ đề nhánh tử thần của Phan Chấn Đông đã nhanh chóng trở thành chủ đề nóng. Để vào được chung kết, anh phải vượt qua Harimoto, Lin Yunju hay LeBron. Và trong vài năm trở lại đây, anh thường thua những ngôi sao trẻ này. Trận đấu của anh còn chưa bắt đầu, một tin dữ kinh hoàng đã đến trước. Vương Sợ Khâm, người vừa giành HCV đôi nam nữ, vì vợt bị phóng viên vô tình giẫm gãy khi dùng vợt dự phòng ở nội dung đơn nam, đã bị mồ gợt loại. Tay vợt số 1 thế giới dừng bước ở vòng 32, tạo nên cú sốc lớn nhất Olympic. Nhánh trên hoàn toàn thất thủ. Giấc mơ chung kết với Moregot tan biến. Anh trở thành hy vọng cuối cùng của cả nước. Lịch sử đôi khi thích đùa với những con số. Lần cuối tình huống này xảy ra là tại Athens 20 năm trước. Nhưng kết quả cuối cùng năm đó là ký ức đắng cay không ai muốn nhớ lại. Đặc biệt là với huấn luyện viên Vương Hạo. Khi anh bước ra sân đấu, mọi người mới nhận ra tình hình có vẻ bi đát hơn dự tính. Tỷ số 4-1, đó có lẽ là Harimoto Tomokazu ở phong độ cao nhất. Những pha dứt điểm đầy uy lực, rất ít mắc lỗi. Lại thêm sự giúp đỡ của thần may mắn với bóng chạm lưới, Phan Chấn Đông mở màn với tỷ số tuyệt vọng 1-10 và để mất game đầu. Game thứ hai, sau tỷ số 9 đều, đối thủ lại chớp cơ hội ghi liền 2 điểm đúng ngày kỷ niệm thành lập quân đội. Phan Chấn Đông, xuất thân quân nhân,
mang theo hy vọng cuối cùng của người Trung Quốc, cùng giấc mơ cuối cùng của mình và huấn luyện viên đối đầu với đội tuyển Nhật Bản. Trận đấu còn chưa bắt đầu. Sự chú ý và chủ đề đã lên đến đỉnh điểm, nhưng tỷ số tàn khốc đang báo hiệu mọi thứ sắp tan vỡ. Nhiều người đã tắt livestream, không dám nhìn nữa. Một cơn bão lớn sắp ập đến, còn Phàn Chấn Đông, người đang ở tâm bão, chỉ yêu cầu thay chiếc áo đã ướt đẫm mồ hôi. 8 năm trước, khi Mã Long rơi vào tuyệt vọng ở Olympic, anh đã thay áo như một lời hiệu triệu phản công. Phàn Chấn Đông đang chênh vênh bên bờ vực cũng đã thay đổi sau khi thay áo. Dòng máu chiến binh ngủ quên đã được đánh thức. Tôi nói, giờ chúng ta bước vào sân đấu này lần nữa thì còn đợi đến bao giờ? Bị dẫn rồi gỡ hòa, lại bị dẫn rồi lại gỡ hòa. Anh ấy như người sắp chết đuối, thỉnh thoảng mới nhô đầu lên mặt nước để tìm cơ hội hít thở. Nhưng thế là quá đủ rồi. Một cuộc lật ngược tình thế ngoạn mục đã diễn ra. Huyết chiến 7 ván, khoảnh khắc giành chiến thắng. Phàn Chấn Đông dang rộng hai cánh tay, giống như Andy trong The Shawshank Redemption, vượt qua tuyệt vọng, đón lấy cơn mưa chiến thắng gột rửa. Ngay trong khoảng nghỉ nghẹt thở của trận đấu, anh đã nói với huấn luyện viên Vương Hạo một câu. Đây cũng là lời thề anh dành cho chính mình. Phàn Chấn Đông đã làm được. Vượt qua thời khắc đen tối nhất, cuối cùng trời quang mây tạnh. Chung kết, đối đầu Moragot, người đã loại đồng đội. Dù đối thủ đã có những pha bóng kinh điển, nhưng không thể xoay chuyển cục diện. Pha ghi điểm cuối cùng bằng cú trái tay xé dọc bàn, dường như xuyên qua cả thời gian. Ra mắt tại giải vô địch thế giới ở Paris, khởi điểm cho 3 lần vô địch World Cup cũng ở Paris. Giờ đây, điểm kết thúc của Grand Slam cũng đã định hình ở Paris. Tiểu mập thiên tài xuất hiện năm 2013 đã trở thành đông ca xoay chuyển tình thế. Năm 2024, Grand Slam kéo dài 2,86 ngày, là Grand Slam kéo dài thời gian lâu nhất. Nhưng đây cũng là nét lãng mạn riêng của một lão tướng đang độ sung mãn theo con đường đầy gian khổ này để chạm đến đỉnh cao. Mọi thứ đều là sự sắp đặt tốt nhất của số phận.